Supply và demand là những cái khái niệm rất là quen thuộc với các anh em trader và cũng rất nhiều anh em trade theo trường phái này, nhưng mà các bạn vẫn chưa đạt được kết quả tốt. Lý do ở đây không phải là chúng ta vẽ sai mà là các bạn đang đi nhầm vùng. Bạn có thể kẻ một vùng rất đẹp, ranh giới rõ ràng, đúng sách vở, nhưng khi giá quay lại thì nó xuyên thủng qua vùng đó như chưa từng tồn tại. Hoặc tệ hơn là giá vừa chạm vùng supply and demand thì bật mạnh, nhưng lệnh limit của bạn không khớp chỉ vì lệch vài bond. Và vấn đề không phải nằm ở việc supply and demand có hiệu quả hay không, mà nó nằm ở chỗ bạn chưa có bộ lọc để phân biệt được vùng mạnh và vùng yếu, và chưa biết cách tối ưu đặt lệnh trên Xnet cho đúng bản chất của supply and demand. Và video này thì mình sẽ không chỉ chia sẻ lý thuyết suông mà chúng ta sẽ cùng nhau nói về những thứ quan trọng hơn, như là bộ tiêu chí chấm điểm vùng supply and demand, để các bạn có thể nhìn và biết ngay vùng nào xứng đáng đặt limit và vùng nào nên bỏ qua dù nhìn rất là đẹp. Đây là channel X Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Sẽ cùng tìm hiểu 3 tiêu chí chính xác để mà xác định được vùng supply and demand mạnh. Đầu tiên là sức mạnh phá vỡ. Một vùng supply and demand mạnh không cần giải thích và nó sẽ được tự chứng minh bằng cách giá rời đi. Khi mà giá thoát khỏi vùng đó thì bạn có thể thấy này sẽ có điển hình như là một cây nến thân dài chuyển động dứt khoát, ít râu hoặc là không có râu nến, tạo ra một imbalance rõ ràng. Ví dụ giả sử như cây nến ở đây, nó sẽ không có râu trên và sau đó thì giá đã tăng lại rất là mạnh mẽ. Đây là dấu hiệu cho thấy tại vùng đó tiền lớn đã tham gia và cung cầu bị mất cân bằng nghiêm trọng. Ngược lại, nếu như mà giá rời vùng supply and demand bằng các cây nến nhỏ do dự thì dù vùng đó có đẹp đến mấy thì các bạn nên biết rằng đó vẫn là vùng yếu. Giả sử như vùng này, ở đây thì nó đã chạm về rất là nhiều lần, nhưng mà ở đây không có một cây nến dứt khoát nào hết, chỉ là những cây nến nhỏ đi đều với nhau, thì lúc này chúng ta nên bỏ qua cái vùng supply and demand này nhé. Thứ hai là thời gian tích lũy. Một vùng supply and demand mạnh không cho giá ở lại lâu. Nguyên tắc rất là đơn giản, giá dừng chân càng ngắn thì vùng đó sẽ càng mạnh, giá lên sình càng lâu thì vùng càng yếu. Tương tự như trên thôi, thì có nghĩa là khi mà giá vừa chạm đến cái vùng này và nó bật lên lại ngay hoặc là nó xả xuống ngay, thì lúc đấy chứng tỏ nó là một vùng mạnh. Còn nếu như nó bật lại, nó chạm đến này rồi, sau đó thì nó lại tiếp tục dây dưa và nó di chuyển mãi trên này, sau đó thì nó mới trở về hoặc là bật tăng, bật xuống. Lúc này thì nó không phải là một vùng mạnh nữa, bởi vì khi mà giá tích lũy quá lâu thì lệnh đã bị hấp thụ dần, cung cầu ban đầu không còn nguyên vẹn nữa và lần quay lại sau đó thì rất là dễ bị xuyên thủng. Trong giao dịch thì supply and demand ít nến hơn nhưng chất lượng hơn mới là thứ bạn cần. Thứ ba là độ tươi mới. Đây là tiêu chí mà 90% trader mới bỏ qua. Supply and demand chỉ mạnh nhất ở lần chạm đầu tiên. Chạm lần 1 thì xác suất rất là cao, chạm lần 2 thì sẽ giảm mạnh và chạm lần 3 thì rủi ro rất là cao. Mỗi lần giá quay lại và chạm vào cái vùng supply and demand là mỗi lần thanh khoản trong vùng đó bị rút cạn. Nếu như bạn vẫn củng cố và cố tình đặt ở vùng đã test đến 2 đến 3 lần thì bạn không giao dịch, bạn đang cầu may. Tiếp tục cùng nhau tìm hiểu cách để đặt lệnh limit trong supply and demand. Supply and demand bản chất là giao dịch đảo chiều, mà đã đảo chiều thì market order gần như luôn bất lợi. Bạn vào lệnh khi giá đã bật, speed đã giảm và tỷ lệ RR bị xấu đi. Vì vậy, limit order là lựa chọn bắt buộc khi mà giao dịch supply and demand. Nhưng limit không có nghĩa là đặt bừa. Entry thì chúng ta đừng đặt ngay mép vùng. Một sai lầm rất là phổ biến, vẽ vùng supply and demand và đặt entry đúng ngay ranh giới của nó. Kết quả là khi giá chạm và bật mạnh nhưng lệnh thì không khớp bởi vì chưa có speed. Và giải pháp là chúng ta sẽ nên đặt entry đặt sâu vào vùng một chút, luôn tính tới speed của từng cặp. Ví dụ giá cái vùng này thì các bạn không nên đặt chạm tới ngay cái đoạn này mà chúng ta phải đặt trên này một xíu để mà trừ cái trường hợp giá còn speed nữa ha. Thứ hai là stop loss bắt buộc phải có. Stop loss không đặt ở vùng supply and demand mà phải luôn đặt sâu vùng này, cộng thêm buffer an toàn. Bởi vì tiền lớn thường quét nhẹ các vùng này trước khi mà đúng hướng, cho nên là SL quá sát sẽ khiến chúng ta chết trước khi mà đúng kịch bản và sẽ bỏ lỡ đi cơ hội chỉ vì tiếc vài giá nữa. Nên tốt nhất thì các bạn phải đặt trên vùng này ít nhất là khoảng tầm từ 3 đến 4 giá nhé.
Đây là mình khuyến nghị Robit và Supply and Demand. Nếu như bạn đang giao dịch Supply and Demand ở M5 hay là M15 thì Robit ảnh hưởng trực tiếp tới kết quả giao dịch. Một vùng Supply and Demand chỉ rộng vài pip mà Robit dạng 1-2 pip là đủ khiến lệnh không khớp hoặc là SL bị chạm on. Vì vậy thì trader đánh cung cầu ngắn hạn sẽ có pin theo Supply and Demand nên cân nhắc XNet Zero hoặc là chọn cái tài khoản XNet Robit nhé, để chúng ta có thể khớp lệnh chính xác hơn và phản ánh đúng logic vùng giá mà chúng ta đang phân tích. Vậy thì tổng kết những yếu tố mà mình vừa hướng dẫn cho các bạn thì lưu ý rằng khi mà chúng ta vẽ ra được một vùng Supply and Demand thì chúng ta hãy chọn lệnh, khi mà đặt thì hãy đặt trong vùng giá đấy chứ đừng đặt sát mép quá. Nếu như mà sát mép quá thì sẽ trừ giảm speed và có thể là lệnh không khớp và chúng ta sẽ bỏ lỡ đi cơ hội. Còn về SL thì chúng ta phải đặt cách ra khoảng tầm từ 3 đến 5 giá. Nên phớt lờ và bỏ qua những cái tín hiệu nhiều như là những cái nến nhỏ như thế này, chúng ta hãy nên bỏ qua đi. Bởi vì những cái vùng này nó không an toàn. Thêm nữa là những cái vùng mà giá chạm và bật ngay thì lúc này là những cái vùng mạnh. Còn những cái vùng mà giá chạm đến nhưng sau đó lại tiếp tục dây dưa, giả sử giống như những cái đoạn này, giá chạm đến nhưng là dây dưa ở đây một đoạn rất là cao, thì vùng này chính là những cái vùng không an toàn. Đấy là tổng hợp nội dung phân tích và hướng dẫn cho các bạn đặt lệnh với Supply and Demand. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh X Trading để không bỏ lỡ những video phân tích chuyên sâu của kênh nhé.